Còn hơn 3 tuần nữa là Giáng sinh. Trời đã bắt đầu lạnh, càng lạnh càng buồn, không ngủ được. Không ngủ được lại lẩm cẩm nhớ chuyện xa xưa. Đêm huyền diệu, hoa đèn dâng ngập lối. Bên giáo đường văng vẳng vọng lời kinh. Đêm thiêng liêng, Thiên Chúa ngự ngôi trời. Người có nghe bút giá dội vào quải lòng người viễn xứ. Từ quê nhà xa xôi, em gái Kim Loan xin ngâm tặng chị hoài hương xưa bài thơ Giáng sinh dân đèn nhớ cháu. Chúc chị một mùa Giáng sinh an lành, hạnh phúc, ấm áp, yêu thương. Vinh danh Chúa, con là người ngoại đạo, mà Noel nào cũng theo cháu lễ nửa đêm. Giao đường xưa, thanh đức qua thân quen. Nội chậm bước, con lon ton chạy trước. Con vừa lên 3, nội lìa xa đất nước. Cách biệt ngàn trùng, nước mắt nổi như mong mỏi mãi đưa các con sang Mỹ. 28 năm quê người sướng xa tuyết phủ, đêm tháng đêm ngày mong con cháu có tương lai. Rồi một ngày gần Noel 2009, các cháu rời quê. Nội vui mừng hơn hờ tựa như mơ. Năm nay Noel nội răng đen để nhớ, các cháu ngoan hiền từ thuở rất xa xưa. Chứ nỗi buồn vì các cháu đi xa, còn nội đã thêm già thêm bạc tóc. Đường xa xôi ít khi còn gặp mặt, mỗi nỗi em về lòng sẽ thắt buồn tênh. Như năm xưa cháu đích tôn đầy thang, cho cháu đi nhà thờ mang tên thanh, nội cũng vui. Tôn giáo nào cũng tốt đẹp mà thôi, cũng dạy chúng ta
nên người nhân nghĩa cũng dạy chúng ta ân đền nghĩa trả, biết thương người, biết lễ nghĩa tri nhân. Mong ơn trên ban cháu con sức khỏe, hưởng hồng ân nhang thánh chúa ngọt ngào. Vườn Noel lấp lánh tựa ngàn sao, nổi đứng ngắm gió lao sao lành buốt. Nhà nội xa không nghe chuông thánh thót, lễ nửa đêm nên chỉ biết ngậm ngùi. Noel năm nay trời đất cũng đổi rời, lạnh khủng khiếp, lạnh gấp đôi năm ngoái. Lạnh vô tận, lạnh mãi hoài, lại nhớ Giáng sinh xưa thánh đức thuở mịt mờ. Mấy năm nay nội không tới nhà thờ, vì các cháu ở mịt mờ xa lắc. Vườn Giáng sinh đèn trong sương hiu hắt, nỗi vẫn nhớ buồn nên nước mắt tràn.